Vâng, xin chào bà con. Chiếc Fairy đây cũng đã chốt cọc về khu vực miền Tây. Đây bên em đã chốt cọc cho khách. Giờ đang bảo dưỡng lại xe để ngày mai đi giao. Đang đã tháo bánh trước rồi ra làm lại rồi. Xe này côn nó nặng, cái dòng này nó phải nhẹ, nhưng mà mình xài côn nó nặng nên là đang tháo ra để làm lại. Chiều nay là sẽ xong, cho nó nhẹ nhàng cho khách. Phụ nữ người ta đi sao, đàn ông thì sao không được, phụ nữ đi không có được. Mình làm nghề là mình phải có cái lương tâm tí, mình suy nghĩ cho khách hàng, nên là tháo ra làm lại đây. Dòng này máy rất là nhỏ, bà con được thấy tưởng là xe cỏ mà bên em chỉ có sơn không mà không bảo dưỡng đồ làm lại, rất cực từng chi tiết để tạo ra một chiếc xe. Chi phí rất cao, chứ không phải là để đùng cái là một con xe mà bán tới đây bà con 6 mấy triệu là bà con cho biết, chỉ biết là 6 mấy triệu là tới nhà. Còn những chi phí sửa chữa rất nhiều thứ để lên một con xe không được, vì bên em cũng phải thay, khó mà làm thôi. Chiếc Matic kia cũng đã về tới thị xã, để tí nữa sẽ đánh ra qua bảo dưỡng, vô trong đây bảo dưỡng luôn để kịp đi giao. Trong nội thất đây còn rất là xinh, với cái xe cũng chả đáng bao nhiêu tiền, và con cũng nghĩ là những trên khác người ta mua về người ta bán lại liền, còn bên em nâng lên bảo dưỡng làm lại, kiểm tra chạy thử, chạy đi cua lại xem thử bánh nó có rung rắc không, nó phiêu tiếng gì không, rồi làm lại cho bằng được rồi đi giao. Đây là các anh em lên năng cũng phải nằm xuống để bắt cái bộ côn vô. Xe này vừa thay lá côn mới và canh chỉnh tầng mâm ép cho nó nhẹ nhàng. Đây còn rất nhiều xe bên làm, đây là những xe khách của người ta làm nữa, chứ không phải riêng mình xe bên em không. Trong này sử dụng bếp phun đàng hoàng. Trong này là dòng 1 chấm 4 máy. Anh Bi sao nằm khổ vậy anh Bi? Làm phải khổ với anh. Thế à? Người ta tưởng làm ô tô sướng lắm đúng không? Chiếc xe này đã chốt cọc về cho khu vực miền Tây rồi, khách hàng đã chuyển tiền lên rồi. Đang chờ ngày đây bảo dưỡng xong. Ngày mai về em làm lặt vặt nữa là chiều mai sẽ cho đi giao luôn, cho khách hàng về sử dụng, cái mua xe rồi bữa giờ mà chưa thấy xe cũng nôn. Em tí nữa em sẽ quay cho bà con xem hai chiếc xe bên kia, hai bên xịn sơn nữa. Đây là nâng chiếc xe lên làm lại đàng hoàng. Ở trên nhà em có một xưởng chủ yếu không chuyên dụng máy, nên em phải chuyển đổi cơ cấu, em đi vào xưởng khác. Người ta làm ô tô này cũng mấy chục năm rồi. Để anh chuyển xuống chiếc xe kia đang nằm con Vibro kia, làm rất lâu rồi, chuyên dòng xe con người ta sẽ hiểu được và làm cho mình được. Những khách hàng mà mua xe mà gần bên em thì rất là khỏe, có gì thì đánh đây bên em vẫn bảo dưỡng cho. Đây em làm clip này cũng phải là để nói là xe mình là những dòng mình đã làm xe tốt, mình đã tốt đẹp gì, nhưng mà mình chỉ nói để bà con hiểu rằng những chiếc xe của bên em bán ra thì em là cố gắng để tạo ra hoàn thiện rồi. Xe cỏ thì nó vẫn là xe cỏ, chứ không thể nào mà xe cỏ mà thành xe sang được. Nên mình đã chấp nhận mua xe cỏ thì mình phải hiểu nó cũng chỉ là một chiếc xe cỏ, chứ không thể nào mà hở cái gì cũng đòi ngon, hở cái gì cũng đòi thay, thì không bao giờ có thay thì nó cũng chả ngon, cũng là xe cỏ thôi. Bên em là cố gắng làm là cho bà con mang về cái xe là sẽ sử dụng được, chạy ok, côn số ngọt ngào, máy móc còn ngon. Vâng, em Vương Phát xin chào bà con.